Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại quyết định kết hôn với Phùng Thiệu Phong? Hóa ra hai người đã có duyên với nhau từ rất lâu rồi. Từ khi bước chân vào làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực không ngừng nghỉ, liên tục giành được nhiều giải thưởng danh giá. Tại giải thưởng Kim Ưng lần thứ 30, cô cũng được đề cử thành công ở hạng mục nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và nữ diễn viên được khán giả yêu thích nhất với vai diễn trong phim Minh Lan Truyện. 5 đề cử trong 5 năm và 1 chiến thắng, đề cử chính là sự công nhận. Tôi không biết bạn đã xem Minh Lan Truyện chưa, nhưng tôi đã rất xúc động trước nhân vật Minh Lan của Triệu Lệ Dĩnh. Mối quan hệ giữa Minh Lan và thiếu gia khiến tôi đặc biệt trăn trở. Hai người yêu nhau vì nhiều lý do khác nhau mà không thể đến được với nhau, và cuối cùng, Minh Lan, do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai, đã kết hôn với hầu tước Cổ Đình Dã do Phùng Thiệu Phong thủ vai. Tuy nhiên, cuộc sống hôn nhân của họ khá hạnh phúc, dần dần làm hài lòng khán giả. Ngoài đời, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn vào năm 2018. Họ cũng chào đón con trai và sống một cuộc sống hạnh phúc. Tuy nhiên, khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lần đầu bị phát hiện hẹn hò, cư dân mạng đã vô cùng kinh ngạc. Nhiều người biết Phùng Thiệu Phong là một tay chơi trong giới giải trí, còn Triệu Lệ Dĩnh lại có tính cách ôn hòa, một số người lo lắng cô sẽ bị tổn thương. Sau khi những bức ảnh được chụp, cả hai đều không lên tiếng. Cư dân mạng cho rằng hai người đã hợp tác rất nhiều, có thể họ chỉ là bạn bè, mọi chuyện sẽ dần phai nhạt. Sau đó, vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, cả hai đã công bố ảnh cưới và chính thức tuyên bố kết hôn. Cư dân mạng đã vô cùng kinh ngạc, có người chúc mừng, có người phản đối. Nhiều người cho rằng Phùng Thiệu Phong không xứng đôi với Triệu Lệ Dĩnh. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh đã tham gia rất nhiều bộ phim truyền hình ăn khách, tình cảm của cô với nam chính mỗi lần đều rất sâu đậm. Họ hợp nhau ở đâu cũng đẹp đôi. Các cặp đôi được cư dân mạng ủng hộ bao gồm Lin Kang Sin, Woo Hee Fan, Jin Han, Lee Yi Feng, William Chan, Chang Han và Chen Xiao. Khi Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu cùng quay phim Lục Trinh Truyền Kỳ, tin đồn về họ chân thực đến mức ai cũng nghĩ họ là một cặp trời sinh, cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Nhưng giờ đây, Trần Hiểu đã có gia đình hạnh phúc của riêng mình. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn chọn Phùng Thiệu Phong. Hai người đã kết hôn hơn 2 năm và thường xuyên xuất hiện cùng nhau trước công chúng. Có thể thấy Phùng Thiệu Phong rất quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh. Trong các cuộc phỏng vấn, anh thường xuyên nhắc đến vợ tôi trong các bài phát biểu. Việc Phùng Thiệu Phong gặp Triệu Lệ Dĩnh có thể được coi là đứa con hoang đàng trở về đúng vị trí của mình. Vào thời điểm đó, cả hai đều có vị thế ngang nhau trong ngành, và có lẽ sở hữu khối tài sản tương đương, nên không có chuyện ai bị thu hút bởi nguồn lực hay sự giàu có của người kia. Trong hoàn cảnh ngang bằng như vậy, cả hai đều đang ở đỉnh cao danh vọng, có rất nhiều vai diễn để đóng, thậm chí có thể kết hôn và sinh con, rất có thể họ thực sự đang yêu nhau. Triệu Lệ Dĩnh khá nổi tiếng trong những năm đó, liên tục đóng những bộ phim ăn khách. Vào thời điểm quan trọng như vậy, người nổi tiếng thường hạn chế đăng tải tin đồn hẹn hò, vì sợ mất đi lượng fan, bạn trai hoặc bạn gái. Tuy nhiên, tin đồn hẹn hò của Triệu Lệ Dĩnh với Phùng Thiệu Phong trong giai đoạn nổi tiếng này quả thực có chút bốc đồng và cảm xúc. Nếu không phải vì tình yêu đích thực, có lẽ họ đã không liều lĩnh đến vậy. Ai mà chẳng muốn nắm bắt cơ hội khi đang nổi tiếng để đóng thêm phim, kiếm thêm tiền và nổi tiếng hơn chứ. Tất nhiên, cũng có những người chân thành, cởi mở và không sợ mất người hâm mộ. Ví dụ, khi công khai mối quan hệ với Quan Hiểu Đồng, Lưu Hàn đang ở đỉnh cao danh vọng, và người hâm mộ của anh chủ yếu là fan hâm mộ bạn gái. Anh là một người có trách nhiệm và có những giá trị tích cực. Anh đã công khai thừa nhận mối quan hệ sau một thời gian dài công khai rầm rộ. Tuy nhiên, sự nghiệp của anh chắc chắn đã bị ảnh hưởng. Anh có lẽ đã mất đi khá nhiều người hâm mộ, và ngoài việc xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ, danh tiếng của anh đã giảm sút đáng kể trong những năm gần đây. Vì vậy, bất kể ai trong ngành, nếu họ công khai mối quan hệ hoặc kết hôn khi vẫn còn nổi tiếng, họ chắc chắn sẽ mất đi lượng người hâm mộ và danh tiếng, thậm chí sự nghiệp có thể bị đình trệ. Tất nhiên, Triệu Lệ Dĩnh cũng là một nữ diễn viên tài năng với khả năng diễn xuất và tài năng thực sự, không chỉ dựa vào ngoại hình và lượng người theo dõi, nên có lẽ cô không sợ sự nghiệp bị ảnh hưởng khi công khai. Nhưng ngay cả khi cô không sợ, ekip và công ty của cô chắc chắn cũng lo lắng, sẽ cảnh báo và theo dõi cô. Đến lúc này, làm sao cô có thể ở bên Phùng Thiệu Phong,
kết hôn và sinh con nếu đó không phải là tình yêu đích thực. Thật khó để tưởng tượng ra lý do nào khác. Về những thuyết âm mưu hay tin đồn kỳ quặc về một vụ thâu tóm, tôi không thực sự tin vào chúng. Bởi vì Triệu Lệ Dĩnh vẫn có một sự bướng bỉnh và sáng suốt nhất định. Cô ấy là kiểu phụ nữ có chính kiến mạnh mẽ, cân bằng giữa lý trí và tình cảm, chứ không phải kiểu người chỉ yêu mù quáng. Tất nhiên, một khả năng khác cho cuộc hôn nhân của họ là một trong hai người muốn có con. Tuy nhiên, việc chọn người kia chỉ vì mục đích có con là không hợp lý. Nếu đúng như vậy, cả hai bên sẽ có quá nhiều lựa chọn. Mối quan hệ của họ dường như được công khai sau khi họ hoàn thành bộ phim Minh Lan Truyện, nên có thể họ đã yêu nhau trên phim trường và chuyện đó trở thành sự thật. Nhưng điều đó cũng cho thấy Phùng Thiệu Phong thực sự có sức hút riêng, thu hút Triệu Lệ Dĩnh. Mặt khác, vì lúc đó cô ấy đang đóng chung với những trai đẹp khác như Chu Nhất Long, nên việc chấp nhận chú Hai Cố cho thấy anh ấy có thể thực sự là kiểu người đáng tin cậy và xứng đáng để gắn bó trọn đời. Tuy nhiên, lý do tại sao họ ly hôn nhanh chóng như vậy vẫn chưa rõ ràng. Có lẽ họ nhận ra mình không hợp nhau sau cơn say nắng ban đầu, có lẽ họ nhận ra họ có những giá trị khác nhau, hoặc họ không thể đồng tình về quan điểm tình yêu và hôn nhân. Hoặc có lẽ những lý do thực tế đã khiến mối quan hệ tan vỡ. Bất kể lý do chia tay và ly thân sau đó là gì, câu trả lời cho quyết định ban đầu của Triệu Lệ Dĩnh về việc kết hôn với Phùng Thiệu Phong có thể được tóm gọn trong hai từ, tình yêu đích thực. Trên thực tế, số phận của hai người đã được biết từ năm 2010. Họ đóng chung trong Yêu Như Mộng. Lúc đó, Phùng Thiệu Phong đã nổi tiếng, anh đảm nhận vai nam thứ, còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ có một vai nhỏ. Vào ngày đầu tiên của Tết Nguyên đán năm 2018, Tây Du Ký, Nữ Quốc, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, Quách Phú Thành và Phùng Thiệu Phong đã được phát sóng, và vào tháng 12, Minh Lan Truyện cũng đã được phát sóng. Về lý do ly hôn, có rất nhiều giả thuyết khác nhau. Nhìn lại, người đàn ông này luôn tỏ ra đặc biệt đa cảm trước mặt mọi người. Trong một cuộc phỏng vấn trước đó, anh đã thành thật chia sẻ những khó khăn của mình, nói rằng anh chỉ đơn giản muốn một người bạn đời có thể đưa ra quyết định thay mình. Như vậy, anh sẽ không phải lo lắng quá nhiều. Phùng Thiệu Phong tiết lộ rằng Triệu Lệ Dĩnh giống như một người dẫn đường được Chúa chỉ định. Sâu xa hơn, anh muốn một người có thể dẫn dắt anh trong cuộc sống và sự nghiệp. Như thể định mệnh, Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên xuất hiện trước mặt anh. Cô ấy vô cùng sáng suốt và hiệu quả, và Phùng Thiệu Phong đặc biệt bị cô ấy thu hút vì lý do này. Có lẽ vì vợ anh quá dễ dãi nên Phùng Thiệu Phong hơi hoang mang. Anh nghĩ cô ấy đến với anh ấy chỉ vì tình yêu và hôn nhân, hay cô ấy thực sự yêu anh ấy. Cư dân mạng phản hồi, một người phụ nữ không yêu bạn sẽ không sinh con cho bạn. Một cư dân mạng đã chia sẻ trải nghiệm của riêng họ, nói rằng người đàn ông đã do dự trong suốt chương trình. Một cư dân mạng khác cũng đưa ra một luận điểm khá hợp lý. Nếu một người phụ nữ không yêu bạn, tại sao cô ấy lại kết hôn và sinh con khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp? Điều khó hiểu hơn nữa là trước đó anh ta đã nói trong chương trình rằng Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa mua nhẫn cho anh ta. Theo logic, đó chẳng phải là thứ đàn ông nên mua tặng phụ nữ sao? Phùng Thiệu Phong gặp trục trặc trong quá trình quay phim và về nhà khóc lóc, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã bảo anh ấy đi thăm các con. Phùng Thiệu Phong gặp khó khăn trong quá trình quay phim và về nhà khóc với vợ, Triệu Lệ Dĩnh, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại nói muốn gặp các con. Điều này khiến mọi người tự hỏi, Phùng Thiệu Phong quá tình cảm còn Triệu Lệ Dĩnh lại lý trí hơn, liệu họ có thực sự không hợp nhau? Mâu thuẫn sau hôn nhân giữa một người chồng giàu có đời thứ hai và một người vợ chăm chỉ. Một câu trả lời đặc biệt phổ biến khác là Phùng là một người đàn ông giàu có đời thứ hai điển hình, sinh ra trong một gia đình khá giả. Anh ấy có sự nghiệp suôn sẻ và dễ dàng đạt được thành công. Nhưng Triệu Vi thì khác. Cô xuất thân từ nông thôn và đã phải vật lộn hơn một thập kỷ để đạt được vị trí hiện tại. Cô trân trọng công việc của mình đến mức khao khát được làm nhiều hơn mỗi ngày. Vì vậy, họ có thể có một số bất đồng về cách cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình. Điều này có thể được coi là một cú va chạm nhỏ trong cuộc hôn nhân của họ. Phùng Thiệu Phong vẫn tiếp tục sản xuất phim, nhưng danh tiếng của anh đã giảm sút. Thực tế, rõ ràng là hai người đã có những bước đi khác nhau kể từ khi ly hôn. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong không hề bỏ bê công việc điện ảnh và truyền hình. Anh thử thách bản thân ở nhiều thể loại khác nhau. Tuy nhiên, mặc dù tác phẩm của anh đã ra mắt, nhưng tỷ suất người xem không cao như loạt phim trước. Bạn có biết
và mức độ nổi tiếng của anh cũng không còn cao như trước. So với trước đây, cô chắc chắn đã kín tiếng hơn rất nhiều. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã được công nhận, và cuối cùng cô đã trở thành một nữ diễn viên chính. Hãy nhìn Triệu Lệ Dĩnh lần nữa, những bộ phim mới cứ nối tiếp nhau, dường như không thể ngăn cản. Cô đã giành được những giải thưởng danh giá như giải Phi Thiên cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất, giải Kim Ưng cho nữ diễn viên chính xuất sắc nhất và giải Bách Hoa cho nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất. Cô dần chuyển mình từ một diễn viên nhỏ bé sống dựa vào lượng người xem đông đúc thành một ứng cử viên tiềm năng cho một nữ diễn viên lớn. Con trai của Triệu Lệ Dĩnh bị bệnh, nhưng bộ phim mới của cô lại thành công vang dội. Bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh, Hoa Hướng Dương, cuối cùng cũng đã ra rạp trong kỳ nghỉ lễ Thanh Minh gần đây. Doanh thu phòng vé đã vượt mốc 100 triệu nhân dân tệ. Tuy nhiên, khi bộ phim đang ở đỉnh cao thành công, con trai cô đột nhiên đổ bệnh, khiến cô vô cùng suy sụp. Phùng Thiệu Phong đã đưa con trai bị bệnh đến bệnh viện để kiểm tra. Có tin Phùng Thiệu Phong được nhìn thấy tại một bệnh viện nhi ở Thượng Hải vào ngày 10 tháng 4 năm 2025. Anh ăn mặc khá kín đáo, toàn đồ đen, đội mũ và đeo khẩu trang, hy vọng tránh bị nhận ra, nhưng cuối cùng vẫn bị nhận ra. Tôi nghe nói là do Hướng Tường bị bệnh, và Phùng Thiệu Phong, với tư cách là một người cha, đã tận tụy chăm sóc con trai. Cha của Ứng Đoàn đã phải đóng kịch hai mặt để bảo vệ sự riêng tư của con mình. Tuy nhiên, sau khi tham khảo ý kiến, người cha lớn tuổi đã tự mình rời khỏi tòa nhà bệnh viện. Thực tế, đứa trẻ đã được Triệu Lệ Dĩnh đón về. Sự hợp tác của họ một phần là để đảm bảo sức khỏe của đứa trẻ, một phần là để khéo léo tránh sự chú ý không cần thiết khi xuất hiện cùng nhau, qua đó bảo vệ sự riêng tư của đứa trẻ ở mức tối đa. Việc cùng nhau đưa con đến trường của cặp đôi đã ly hôn nhận được nhiều lời khen ngợi từ cư dân mạng. Động thái này đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ cư dân mạng, đây quả là một hành động đáng trân trọng. Họ rất chu đáo với con cái, họ thực sự là những bậc cha mẹ có năng lực. Họ vẫn có thể cùng nhau chăm sóc con cái sau khi ly hôn tốt hơn nhiều so với những cặp đôi đổ lỗi cho nhau. Đại S và Vương Tiểu Phi vẫn đang tranh cãi nhau sau khi ly hôn. Vâng, những bình luận của cư dân mạng hoàn toàn có lý. Nhiều cặp đôi trong ngành giải trí đã ly hôn, và việc họ tiếp tục công kích nhau sau khi ly hôn cũng không phải là hiếm. Lấy Đại S và Vương Tiểu Phi làm ví dụ, sau khi ly hôn, họ vẫn tiếp tục chỉ trích và tranh cãi trên mạng. Ngay cả sau khi người phụ nữ kia rời đi, mâu thuẫn gia đình vẫn không hề chấm dứt. Hãy tưởng tượng xem Tiểu Nguyệt Nhi và các anh chị em của cô ấy đã khó xử đến mức nào khi bị kẹt giữa họ. Làm sao họ có thể sống được? Như bạn có thể tưởng tượng, ở đây có rất ít những lo lắng như vậy. Suy cho cùng, như họ đã tuyên bố trong đơn ly hôn, cha mẹ anh ấy đã cùng nhau nuôi dạy con cái. Hơn nữa, tình yêu đích thực không khó tìm, nhiều người đã trải nghiệm, cảm nhận được nó. Tuy nhiên, tình yêu đích thực nào cũng có giới hạn thời gian, và bất kỳ cặp đôi nào thực sự yêu nhau cuối cùng cũng sẽ phải đối mặt với nhiều mâu thuẫn và thử thách trong mối quan hệ lâu dài của họ. Vì vậy, tình yêu đích thực thì dễ, nhưng duy trì được mối quan hệ thì không. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong có lẽ cũng đã trải qua nguyên lý cơ bản này. Hai người đã hợp tác nhiều lần, quen biết lâu dài, chắc chắn rất hợp nhau nên mới tiến tới hôn nhân. Không ai không xứng với đối phương, chỉ cần hai người hạnh phúc là được. Chúng ta hãy cùng đón chờ những bộ phim mới của Triệu Lệ Dĩnh là Du Phi, Kẻ giết người là ai và Hạnh phúc vạn nhà nhé.